Chí Viễn thật nở mày nở mặt cho thôn ta. Chẳng như ai kia, đại học còn chẳng chạm tới. Thím Kiều, số phận cả thôi. Có người sinh ra là để học, có người sinh ra chỉ để đào bùn. Lục Chí Viễn, giấy báo chỉ là tấm vé, chưa phải công danh. Đừng chưa vào thành đã học thói khinh người. Khinh cậu? Tôi thương cậu thì có, nghe nói bố cậu dồn tiền chữa chân cho cậu ôn thi. Giang Xuyên, loại người như cậu, có học 100 năm cũng chỉ là dân chài. Cứ chờ đấy, Giang Xuyên, 4 năm nữa tôi lái xe về, cậu vẫn mò cua bắt ốc thôi. Nói lại lần nữa xem, con bảo con không đỗ, bố đừng giận. Bác sĩ dặn bố không được giận, không đỗ là không đỗ. Là con có lỗi với bố mẹ. Bố cho con ôn thêm năm nữa. Bán nhà bán cửa bố cũng nuôi, bố lấy gì mà bán, lấy cái này sao? Hôm nay con đi lấy thuốc. Tờ đơn này kẹp trong thắt lưng, hoại tử thần kinh. Để quá nửa năm là liệt cả đời. Phẫu thuật, hồi phục mất 300 triệu. Bố định giấu con đến bao giờ? Đó là chân bu. Không đến lượt con lo hành cho tốt đi. Học tận 4 năm, chân bố chỉ còn nửa năm thôi. Giang Xuyên, đứng lại đó cho bố. $300 triệu, đi làm công nhân. Tháng 4.000. Nhịn ăn nhịn mặc cũng mất 6 năm. Nửa năm kiếm đâu ra tiền. Hệ thống dò tìm xương biển đã kích hoạt, 5 cấp hải sản hiện rõ trước mắt. Thể chất người dùng quá yếu, phạm vi dò tìm chỉ ở ven bờ. Dưới biển sâu mới là kho báu. Trắng, kia là mờ tím. Tu hài cực phẩm, con này bán cũng được mấy trăm. Ông trời ơi, cuối cùng cũng thương con. Khổ thân, thằng bé nhà họ Giang bị hâm rồi à. Màu vàng kia là gì? Thể chất không đủ, không thể dò tìm vùng nước sâu, đợi đấy, sớm muộn gì cũng xuống xem. Anh Xuyên, chuyện trượt đại học em nghe rồi. Anh đừng nghĩ quẩn nhé, người nên nghĩ quẩn là kẻ nợ tiền anh đấy, cho mượn sạp nhé, xem giúp tôi với. Ốc và voi nhiều thế, toàn hàng cực phẩm. Anh Xuyên, anh vét sạch kho Long Vương à? Hàng hoang dã thật đấy, tiếc là cân nặng không đủ, lại nhiều cát. Thôi, tôi lấy 100 một cân, tôi bao hết, cậu trai trẻ, mới buôn bán lần đầu à? Giá này là ưu ái cậu đấy, 100 thôi. Ông Hoàng, ông cướp ngày à? Hàng ở bến này 15 năm nay, đều do tôi định giá. Tôi trả 100, đứa nào dám bán cho kẻ khác xem. Ai dám mua nào? Khéo thật, tôi vốn chẳng định bán. Thằng bé này, giọng điệu gớm nhỉ? Được, hôm nay tôi đứng đây. Xem cậu bán cho ai? Tránh ra nào. Ốc vòi voi hoang dã cực phẩm đây, cậu trai, cậu ra giá đi. Ông Hoàng, hàng này tôi xem trước. Vọng Chiều Lâu đang đợi món này đấy. 700 một cân, bao nhiêu tôi lấy hết. 700, 13 con. 68 cân. 700 một cân, 47.600, làm tròn 4 vạn 8 đi, chú em, kết bạn nhé. Cảm ơn bác Thái, có hàng tốt cứ gọi tôi. Bao nhiêu tôi cũng lấy, giá cả không để chú thiệt. Đồ danh con chưa sạch nước cản, ở bến này, rồi có lúc chú phải khóc. Sáng mai 5 giờ, ra lớp học cũ đợi tôi, làm cho tôi, trả tiền theo ngày. Anh Xuyên đi đâu, em theo đó. Bốn vạn 8. Mới ngày đầu thôi đấy. Hừ, cả ngày không thấy mặt. Đi đăng ký vào xưởng nào rồi? Hay lại trốn mẹ? Xuyên, đây là bao nhiêu? 4 vạn 8 ạ. Con đi bắt ốc bán cho Vọng Chiều Lâu. Nói dối, bắt ốc mà được người lấy tiền. Khai thật đi. Tiền đâu ra? Có làm chuyện gì bậy bạ không? Bố, con lớn lên ở biển. Bơi lội là bố dạy. Nhìn hàng cũng là học từ bố. Hôm nay con may mắn, mai con vẫn sẽ may mắn. Bố cầm lấy tiền đi, 3 vạn này, bố đưa mẹ đi thành phố khám lại đi. Số còn lại là vốn của con. 300.000, nửa năm con kiếm đủ. Chân bố, con nhất định chữa khỏi, ai cần tiền của mày? Có giỏi thì ngày nào cũng mang về đi, tao chờ xem ngày nào mày lộ tẩy. Mẹ cầm lấy đi. Nói 3 lần rồi đấy.
Thằng bé lớn nhanh thế không biết. Làm cha mà cứ ngoài lạnh trong nóng. Ngày nào ông cũng nói khó nghe. Tiền trên biển là đánh đổi bằng mạng đấy. Thục Phương, cái chân này là bài học biển trả cho tôi. Tôi không sợ nó không kiếm được tiền, tôi chỉ sợ nó, mai nó đi lúc mấy giờ, nghe bảo 5 giờ. Lấy cái áo tơi treo ở cửa đi. Đêm ngoài biển lạnh lắm. Chỗ quái quỷ này chẳng thấy bóng người. Có hàng thật thì đến lượt mình sao? Hạ đồ nghề xuống. Trong kẽ đá toàn tôm hùm kìa. Ôi, tôm hùm thật này. Cả một luôn, giữ chặt, đừng để chúng ra nước sâu. Hơn 60 cân đấy anh Xuyên. 300 một cân, thế là 2 vạn rồi. Tôi làm cả tháng mới được 800. Vàng ống. Vàng đâu? Cá vàng đấy, chặn nó lại. Đừng chạy, tổ tông ơi, mày là nửa năm lương của tao đấy. Hơn 3 cân rưỡi. Cá hoang dã, đủ tiền thuốc cho bố tôi 2 tháng. Anh Xuyên, tôi hiểu rồi. Anh không phải may mắn đâu, anh là con trai Long Vương đấy. Thu dọn nhanh, trưa nay bán luôn. Ô, chẳng phải ngư dân Giang đây sao? Nhìn người ngợm lấm lem kìa, đại học thì không đỗ được rồi. Lăn lộn bùn đất đúng nghề đấy. Tránh ra, chúng tôi vội. Vội gì? Để tôi xem đào được của quý gì. Vài con cua. Hay một số ốc bún. Cá vàng hoang dã. Con này phải mấy nghìn nhỉ? Mấy nghìn, ông đốn mỏ à? Tránh ra, đừng cản đường kiếm cơm. À, này, cậu sinh viên Lục 4 năm nữa lái xe về làng, nhớ báo trước nhé, tàu anh Xuyên cho cậu lên mở mang tầm mắt. Cầm lấy vé đi, đừng làm mất đấy. Cá vàng hoang dã, 15.000, tôm rồng 63 cân, 320 một cân, tính tròn 2 vạn, tổng cộng 3 vạn 5. 2 ngày 8 vạn 3. Bố tôi bán hàng cả đời chưa thấy nhiều tiền thế. Thái lão bản, thằng bé này lạ thật, nghe bảo nó tay không ra biển, mà vớ được đầy tiền, lạ gì chứ, chẳng qua có kẻ nâng đỡ, hàng tốt mà tiếng xấu thì cũng vứt. Này, Lục Chí Viễn à, cho người ra chợ tung tin đi. Bảo hàng thằng Giang Xuyên ngâm thuốc rồi. Nghe gì chưa? Hàng nhà nó ngâm phóc môn đấy. Ăn vào là đi viện đấy. Thằng khốn nào tung tin đồn nhảm thế? Bà con phân xử xem, thằng Danh 18 tuổi, không thuyền không lưới, ngày nào cũng kiếm cả vạn bạc. Thế có bình thường không? Hàng này mà không có vấn đề, tôi chặt đầu cho bà con đá bóng. Thái lão bản, dám viết giấy cam đoan không? Giấy tờ gì? Hàng tôi mang đi kiểm định ngay. Chiều có kết quả. Nếu có vấn đề gì, tôi dẹp hàng ngay, cút khỏi bến. Còn nếu không sao, ông phải quỳ xuống xin lỗi tôi, rồi đền bù thiệt hại. Giấy đây, dám ký không? Tại sao tôi phải ký? Nó không dám đâu, tôi ký. Vọng Triều Lâu bảo đảm cho lô hàng này. Còn nữa, Hoàng Hữu Tài, chuyện tháng trước ông bán tôm chết cho tôi. Hôm nay tính sổ luôn không? Hóa ra lão Hoàng mới là kẻ gian thương. Cút đi, đừng hòng bén mảng tới đây. Bà con, hàng của Giang Xuyên, nếu có con nào ươn, tôi đền gấp đôi. Chà. Ôi, xá sùng. Xá sùng 150 một cân đấy. Anh béo ơi, mình có phải vừa vơ vét sạch kho báu Long Cung không? Kho lương ở Tĩnh An. Còn kho báu ở dưới biển sâu. Không có gì. Về nhà thôi, tối nay phải cho bố xem cái này. Đêm hôm đi biển mà làm nên trò trống rồi. Vạn Lý, 280 cân xá sùng. Hơn 150 một cân, chậu này hơn 4 vạn rồi. Cộng thêm 8 vạn hôm trước, anh Xuyên kiếm hơn 12 vạn trong 3 ngày. Tay bị sao thế? Trượt đá thôi. Không sao, ngoài cửa có cái áo tơi, mai nhớ mặc vào. Đêm ngoài biển lạnh lắm. Khờ quá, bố cứng miệng cả đời rồi. Thế là công nhận rồi đấy. Cha, khách sạn này ở một đêm bao nhiêu tiền? Chú Xuyên, hàng đâu rồi? Toàn hàng sống cả. Khá lắm, 280 cân cơ à? 180 một cân, 5 vạn lẻ 4, bỏ lẻ đi, tròn 5 vạn. Chú này, tôi nói thật nhé.
Hàng chú bán cho tôi mấy hôm nay, khách sạn tôi lãi gấp bội. Sau này hàng của chú, tôi trả giá cao nhất, cộng thêm một phần. Chỉ bán cho tôi thôi, thế nào? Hợp tác vui vẻ. Nhưng bác Thái nói trước đã. Hàng của cháu chỉ có nhiều thêm thôi. Bác nhận hết được không? Được, bác đợi câu này của cháu. Đã nhận 2 vạn. Anh Xuyên, tiền lãi 3 ngày đây. Theo tôi làm ăn, không để cậu thiệt đâu. Chốt nhé, anh Xuyên, anh đi đâu em theo đó. Cộng cả 3 vạn đưa mẹ. Mấy hôm nay được 13 vạn 3. Còn thiếu hơn nửa mới đủ 30 vạn, nên con phải ra khơi. Không được, gần bờ thì thôi. Ra khơi là liều mạng đấy. Con tưởng chân bố sao mà phế. Bố sờ vai con xem. Có chắc chắn hơn bố nghĩ không? Thục Phương, lấy cho tôi bộ hải đồ cũ. Thằng danh, nhớ 3 điều nhìn mây, gần bờ. Không thăm mẻ cuối, không nhớ thì cút về cho bố. Con nhớ rồi, 2 đứa con đi đây. Này, biển không có nắp đâu. Ngã xuống là không vớt được đâu. Tiền thuê tàu mất trắng. Lại khóc lóc quay về, đừng quên phải đền tiền tàu đấy. Các bác ạ, chiều về nhờ bác nhường chỗ neo. Hàng nhiều sợ vướng người khác, khẩu khí lớn hơn cả sóng. Được, ông nhà, tôi cứ ngồi đây đợi xem. Biển ơi, tôi đến rồi đây. Dưới đáy sâu mới là kho báu. Hệ thống, tôi đến rồi. Anh Xuyên, thả lưới thử xem. Cá nhỏ không bỏ công. Cứ chạy tiếp đi. Dừng tàu, ở đây. Anh Xuyên, anh xuống thật à? Đây là ngoài khơi đấy. Trong tàu, nửa tiếng không lên thì gọi người. Cầu gai tím, đầy trứng cả. Chỗ này phải được 2 tả. Cá đen khổng lồ, con nào cũng mấy nghìn. Hơn 2 tạ cầu gai. 8 con cá đen lớn. Anh Xuyên, chuyến này phải hơn 100.000. Hơn 100.000 cơ à? Hai chú em có thấy ai không? Cô gái mặc đồ lặn ấy. Tầm 20 tuổi. Chưa thấy, cô bị mất tích ở vùng này. Gần 3 tiếng rồi. Nhờ hai chú, nếu thấy, nhất định phải đưa cô ấy về. Giám đốc cố của tôi dặn thế, tìm được người, hậu tạ lớn, 10 triệu. 10 triệu, tìm người thôi mà cho hẳn 10 triệu. Anh Xuyên à, người dám mở miệng 10 triệu, chắc phải là nhân vật tầm cỡ lắm, 3 tiếng rồi. Nước biển vùng này lạnh lắm, dòng chảy xiết, không tìm nhanh thì không phải cứu người nữa, mà là vớt xác rồi. Thu đồ lại, chúng ta cũng đi tìm. Lái tàu theo hướng dòng chảy, nhanh lên. Giữa biển khơi mênh mông này, khác gì mò kim đáy bể, câm mồm. Vật phẩm vàng. Không, nó đang động đậy. Vật phẩm sao tự động được, là người. Anh Xuyên, anh chưa biết tình hình thế nào đâu, anh không cần mạng nữa à? Nó chìm xuống là mất mạng thật đấy, để ý khí phách của tôi. Cảnh báo độ sâu vượt quá giới hạn chịu đựng. Câm mồm. Tìm thấy rồi. Đàn cá ngạnh. Bị đâm một cái là lột ra đấy. Sao lại đúng lúc này chứ? Thất phẩm, kém quá, nhiều nhất còn 2 phút nữa. Cảnh báo ngắt nguồn dưỡng khí, sức cùng lực kiệt rồi. Không được buông tay. Buông là chìm nghỉm. Anh Xuyên ơi, đừng làm em sợ.
Anh ấy cứu em đấy. Người sao rồi? Không sao. Người không sao, anh cũng ổn. Anh Xuyên, sợ chết khiếp. Nắm chặt thế, chẳng mang tính mạng. Người đó quan trọng với anh lắm à? Bà ngoại để lại cho tôi, cho cốt bà giải dưới biển này. Bà muốn nghe tiếng biển trong vỏ ốc. Hôm nay tôi mang bà xuống nghe. Cô là... Anh Xuyên, cô gái mặc đồ lặn. Tầm 20. Cô ấy chính là 10 triệu đó. Đinh Lan, con mà có mệnh hệ gì? Bố biết ăn nói sao với bà ngoại con? Bình khí anh ấy cạn rồi. Vẫn cố vớt cháu lên từ đáy biển. 10 triệu. Chú em, thì tôi đã nói ra. Cứu người là luật của dân chài. Quy tắc không bán được. 10 triệu đấy. Cậu ấy từ chối rồi. Hay cho cái quy tắc không bán tiền sao, cậu bé? Tiền cậu không lấy, ân tình này, tôi xin trả cả đời. 10 triệu mà cũng dám đẩy đi. Thứ sĩ diện hão. Tiện thể tính sổ luôn. Cầu gai tím thượng hạng 237 cân. Giá cao nhất 380, cá đen khổng lồ 43 cân, 1.201 cân, Giang Xuyên, tổng là 142.000, ông chủ Thái dặn rồi, làm tròn cho cậu, này, cậu thanh niên, chỗ đỗ tàu hôm nọ, tôi đi dọn cho cậu ngay. Khỏi cần, chỗ đỗ tôi tự giành lấy. Hải sản hạng bá. Cộng thêm 142.000 hôm nay, trừ phần chia cho mãn thương. Trong tay còn 225.000. Mẹ, bệnh viện thành phố nhận rồi. Phẫu thuật và hồi phục 30 vạn. Đặt cọc 15 vạn, sáng kia nộp. Lịch chuyên gia là ngày kia. Tôi trả lại anh Xuyên 2 vạn. Bố tôi bảo, theo anh Xuyên làm mà dám lấy tiền việc này thì ông ấy đánh gãy chân tôi. Mãn thương, đừng nói nhảm. Anh em cũng phải song phẳng. Viện phí của chú, tôi góp một phần. Đừng tính nữa. Ca mổ này tôi không làm. Sao thế? 30 vạn là tiền anh chắt chiu. Từng con sóng vất vả mới có được, chân tôi hỏng 6 năm rồi, quen rồi. Nhỡ tôi không xuống được bàn mổ, tiền mất tật mang. Lấy gì mà làm lại? Thế nên tờ giấy nửa năm trước, bố định giấu con cả đời à? Giấu thì sao? Bố là bố con. Đời nào có chuyện bố tiêu tiền cứu mạng của con. Thế đời nào có chuyện con trơ mắt nhìn bố hỏng một bên chân. Đêm đó bố bảo mẹ treo nó ở cửa, bảo là đêm biển lạnh. Bố lo con lạnh. Thì con không được lo bố đau sao? Bố dạy con 3 điều quy tắc, nhìn mây gần biển, không thăm mẻ lưới cuối, con đều nhớ kỹ. Giờ con xin bố cũng nhớ lấy một ngày, để bố thấy con mua tàu lớn, con không muốn sau này phải đẩy xe cho bố xem tàu. Bố, con muốn bố đứng trên mũi tàu, ngày phẫu thuật đừng để mẹ vào, bà ấy nhát gan lắm. Tiểu Giang à, không khéo rồi, tàu bè cho thuê hết cả rồi. Nói dối trắng trợn. Dãy kia là cái gì? Cháu à, đừng làm khó ông ta, trên bến này, tàu ra khơi được. Một nửa nợ tiền tôi, một nửa nợ ân tình tôi, cậu đắc tội với tôi rồi, còn muốn thuê tàu sao, quỳ xuống lại ông một cái, gọi một tiếng hoàng gia, tàu tốt nhất sẽ có ngay. Tàu sẽ có. Quả báo của ông cũng sẽ đến. Cứng miệng, xem cậu lấy gì đặt cọc. Lấy gì mà ra khơi. Mở ra. Đây là lán tàu cũ phía đông bãi bồi. Đi xem đi. 6 năm rồi, năm cậu gặp nạn tôi đã kéo nó lên bờ. Máy móc bán lấy tiền thuốc. Chỉ còn chơi bộ khung. Tôi tưởng nó mục nát ở đây rồi. Ván tàu gỗ dầu già đấy. Vẫn cứng cáp như bố, bố. Máy hỏng thì sửa được. Ngày kia bố vào viện. Trước khi mổ, bố muốn nghe nó nổ máy.
Bố, nó không chỉ nổ máy đâu, đợi bố xuất viện, con lái tàu đón bố ra khơi. Tránh ra, đồ hậu đậu. Sửa máy tàu 40 năm, chú đừng nghĩ ngợi nhiều. Người dám từ chối cả chục triệu, bến này mấy chục năm chưa thấy, hơn nữa, ông Giang từng cứu mạng tôi. Nổ rồi, nổ rồi. Lão bạn già nổ rồi. Anh Xuyên, ánh sáng gì kia? Đó là kích điện. Cả cá con cũng chết sạch. Lưới vét lại còn kích điện. Tận diệt cả cá lớn cá bé. Thế này là vét sạch biển rồi. Anh Xuyên, em đăng lên ngay, cho cả bến thấy bộ mặt hắn. Giờ đăng hắn sẽ chối bay. Đợi phạt thêm tiền đã. Chứng cứ phải dùng đúng lúc. Ca mổ thành công rồi, đã lọc sạch mô hoại tử, giữ được chân rồi. Nhưng tôi nói trước. Tôi nói thẳng nhé. Có đứng lại được không? Còn tùy tập luyện. Quan trọng là ý chí. Phải chuẩn bị dài hơi. Dù bao lâu đi nữa. Chúng tôi cũng đợi. Tàu nổ máy rồi đấy. Tiếng to lắm. Cả bến tàu nghe thấy. Cháu chào hai bác, cháu có nồi canh. Học của đầu bếp đấy. Nấu lần 3 mới được. Ôi, vào đi cháu, vào đi Xuyên ơi. Mẹ, đây là Đinh Lan, bạn con. Số của chú Cố đấy, sao anh không gọi, chuyên gia là chú ấy mời về đấy, chú ấy bảo anh đừng ngại, phải để chú ấy giúp. Xuyên, anh coi trọng người khác. Sao lại bỏ mặc nhà mình? Có mọi người nhớ giúp tôi rồi. Phải rồi, đợi chú ổn định đã. Cho tôi đi biển cùng nhé. Tôi muốn thấy biển trong mắt anh. Ra khơi thôi anh Xuyên, tàu mình, dầu mình, lo gì. Cứ như tôi chưa câu. Cá mú sao 4-5 cân, mở hàng may mắn. Mãn thương lái tàu vào đảo, dưới kia có hàng khủng. Cua Huỳnh Đế, đầy gạch cả, con này cả nghìn đây anh Xuyên. 8 con này cũng gần 20 vạn. Đã bảo cho tôi xem biển của anh mà. Muốn xem thì làm việc đi. Đào xuống chỗ kia kìa. Tôi bắt được rồi. Giang Xuyên, nhìn này, tôi tự bắt đấy. Phát hiện vùng biển giá trị cao. Cảnh báo, vượt quá thể lực chủ thể. Không thể tiếp cận. Anh nhìn gì thế? Nhìn nơi tôi sớm muộn sẽ tới. Tổng cộng 180 cân. Anh Xuyên, thêm cả cua Huỳnh Đế nữa, chuyến này ít cũng 2-7-8 vạn, lên du thuyền tôi nghỉ đi. Tiện thể thi lặn bắt bảo vật nhé. Ai vớt được đồ quý thì thắng. Thua phải nghe theo một yêu cầu. Lần trước tôi thua rồi. Phen này phải gỡ gạc lại. Vỏ xanh có ngọc đấy. Đừng có lấy hết của tôi. Ngọc trai vàng óng. Viên này ít cũng hơn 100.000. Viên vàng đã 100.000 rồi. Còn ánh đỏ kia? Ngọc trai cầu vồng.
Viên này đáng cả triệu đấy. Bảo vệ ngọc. Giang Xuyên. Dung hợp dị bảo thành công. Thể chất được tăng cường. Do tìm nước sâu, đã mở khóa lặn sâu. Dưới đáy biển mới là kho báu. Giờ cậu đủ sức xuống xem rồi. 2 phút rồi. Sao anh ấy chưa lên? Tim tôi đập thình thịch. Anh Xuyên cưỡi cá voi kìa. Điên à, không nói tiếng nào đã nhảy. Tôi vẫn về an toàn đây thôi. Ai thèm lo cho anh. Bão đến rồi, quay tàu thôi. Trời trời nhanh thật. Thằng bé đừng thăm mẻ lưới cuối. Bố ơi, mới ra viện chưa đầy nửa tháng, sao đã chạy ra bến tàu rồi? Hừ, tôi không đến, thì mẹ cậu ở đây cứ xoay như trong chóng vì lo đấy. Đinh Lan bảo hôm nay các cậu trúng đậm, tôi với ông Thái đến xem cho mở mang tầm mắt. Đồng chí, chính là nó. Đánh bắt trái phép, dùng điện tận diệt, hàng hóa toàn là đồ bất minh. Kiểm tra tàu nó ngay. Bà con xem này, thằng danh con, ngày nào cũng đổ ra cả đống hàng giá trị, không dùng điện thì ai mà tin được, chốc nữa lòi ra đồ điện, xem nó khóc thế nào. Trên tàu chỉ có đồ lặn, cần câu và lồng cua, giấy tờ đầy đủ cả, không có lấy một thiết bị điện nào, không thể nào, kiểm tra lại đi, chắc chắn nó giấu rồi. Đồng chí, tàu tôi kiểm tra xong rồi, có tiện thể kiểm tra tàu ông ta luôn không? Nửa tháng trước, 4 giờ sáng, các bác xem đi. Là ai đang đẩy biển của con cháu chúng ta? Vào đường cùng đây. Ông Hoàng Hữu Tài kia, hèn gì 2 năm nay biển gần chẳng con gì. Con tôi còn trông vào biển này. Đồ thất đức. Hoàng Hữu Tài đánh cá bằng điện. Dùng ngư cụ cấm, đi với chúng tôi. Giang Xuyên, mày chơi tao. Mày đợi đấy. Vọng Triều lâu không nhận hàng nữa. Mọi kênh của Tân Triều không có chỗ cho mày. Đã bảo rồi. Tàu sẽ có. Quả báo cũng sẽ đến. Cua gạch 78 con, tôm hùm 180 cân, tổng 285.000, chú Giang, tôi chuyển ngay. Trời ơi! Hạt to, màu đẹp, không chút tạp chất, toàn ngọc trai vàng. Một viên ít cũng chục vạn. Cả đĩa này chục viên. Thế là cả triệu rồi. Con tôi mò được cả triệu. Giang Xuyên, bán thế này phí quá. Phí của lắm. Để tôi tìm thợ giỏi nhất làm. Làm trang sức đem đấu giá. Giá còn cao gấp bội. Nếu cháu tin bác. Ơn cứu mạng còn có. Mấy hạt ngọc có gì đâu. Hạt này biếu cô. Cảm ơn bát canh cô nấu. Lần tới em sẽ có quà. Anh Xuyên ơi, viên ngọc màu đâu rồi? Đáng giá cả triệu đấy, sao không đưa nốt? Chú Cố, hạt này không bán. Tờ giấy nợ này nửa năm rồi. Ngày nào cũng đau thắt lòng. $300.000, 49 ngày. Bố, trả xong rồi. Thằng Danh, mục tiêu tiếp theo là gì? Ồ. Tiền vàng đâu ra, còn không? Phát hiện kho báu ở xa. Xa quá. Cần tàu lớn mới tới được. Chân bố giữ được rồi. 300.000 đã trả xong. Nhưng biển mới mở lòng với tôi. Tiền vàng đỏ rực cả vùng. Thứ chìm dưới đáy biển. Bạn ra, không phải tại ông. Tại biển quá rộng, tôi cần một con tàu lớn. Phải có đội tàu riêng. Dưới đáy biển này giấu bao báu vật. Tôi muốn tất cả. 3, 4, 5 giây.
Hơn hôm qua 2 giây. Có gì mà tầm thường, như trẻ con tập đi. Vạn Lý Hào chỉ tới đây thôi. Đi đêm theo dòng. Tôi với Mãn Thương không kham nổi. Anh Xuyên, em hỏi khắp bến rồi. Chẳng ai chịu ra khơi cùng mình, họ bảo biển sâu nguy hiểm lắm, thà chạy gần bờ còn hơn, chỉ có mỗi Lý Phúc Hải, 17 tuổi đã lái tàu 20 năm, bến này chỉ mình anh ấy lái đêm giỏi, bác Phúc Hải chẳng phải bị đuổi 3 năm rồi sao, nghe bảo ở nhà nát rượu, chẳng ai dám thuê, cậu có biết tại sao không, năm ngoái chủ bắt anh ấy dùng điện đánh bắt, anh ấy ném sạch điện xuống biển. Rồi đánh nhau với chủ đó là Hoàng Hữu Tài, hắn ta cấm cản, ai dám thuê, Lý Phúc Hải, ai dám đụng vào, người dám ném điện xuống biển, bố, người lái tàu này con lấy bằng được, Phúc Hải, nhìn ông xem, 3 năm rồi, rượu có đẻ ra được con tàu nào không, không đẻ ra được, nhưng bến này cũng chẳng còn tàu cho tôi chạm vào. Thằng Xuyên nhà anh Vạn Lý bảo ông tránh xa tôi ra. Tôi là vận đen của cái bến này, ai dính vào là xui xẻo, tôi đã hỏi rõ chuyện ông bị đuổi việc. Cái lúc ông ném 2 cái điện cực xuống biển ấy, đáng giá 8.000 một tháng, thêm 3% tiền lãi chuyến đi. Thím không phải người không biết điều. Thím mà theo ông, thằng Hữu Tài nó xé xác thím mất, cậu mới 18, lấy gì mà bảo vệ thím? Thím, Hữu Tài bị bắt tháng trước rồi. Bắt quả tang dùng lưới điện tận diệt. Là cháu tống nó vào đấy. 3 năm, tôi đợi tin này 3 năm rồi. Cậu định ra vùng biển nào? Ngoài khơi xa. Biển sâu. Khi nào đi? Bây giờ. Đi đi, rồi trở về như một người đi biển thực thụ. Con tàu này, năm 16 tuổi bác đã lên rồi. Bác Vạn Lý cầm lái. Tôi kéo lưới ở mũi tàu. 20 năm rồi, tay lái vẫn y như cũ. Bác Phúc Hải, bác lái tàu hay đang nằm trên giường thế? Bác Phúc Hải, giảm tốc đi. Mãn Thương, thả lưới bên phải 50 mét, vùng này tôi thuộc lòng, mọi năm đều trúng lớn. 300 cân cá mú. Mẻ này cũng được 6 vạn. Bác Phúc Hải thấy chưa? Anh Xuyên chỉ đâu có đó. Mới chỉ là bắt đầu. 20 năm rồi, tay tôi lại được việc. Xuyên này, có kẻ bám đuôi mình cả tiếng rồi. Thường Quý Hổ 2 năm nay, vùng gần bờ bị đám Hoàng Hữu Tài vét sạch rồi. Hắn vốn cũng là tay hảo hán. Cùng đường mới phải đi cướp miếng ăn. Cùng đường là đi cướp của người khác sao? Đâu có cái lý đó. Bác Phúc Hải, cắt đuôi hắn đi. Anh Hổ, hay mình về đi? Về. Về thì lấy gì mà trả nợ? Nó tìm được cá. Tôi cũng được húp chút nước. Trên biển không có luật lệ, ai thả lưới trước là của người đó. Lưới hắn mắc đáy rồi. Anh Hổ, thuyền lật rồi. Nhìn kia, nhìn kia. Xong rồi, đó là cá mập răng lớn. Thuyền trôi qua đó là tan tành hết. Anh Xuyên cướp lưới trước. Thấy chết không cứu, tôi ngủ không yên. Bác Phúc Hải giữ lái. Chuẩn bị dây kéo. Tiền kéo tàu, tôi không nợ. Có lòng cứu nó còn quát lại mình. Thằng này liều mạng được. Nhưng sĩ diện cũng không phải kẻ xấu. Giấy nợ giấu trong người, dân đi biển. Nợ chắc không nhỏ đâu. Này ông bạn, dẫn đường cho ta rồi. 800 cân cá, 54 vạn một cân. Anh Xuyên, chuyến này lãi to. Vỡ lưới rồi. Anh Xuyên, tôi kéo không nổi. Cá ngon quá. Mẻ này 1.000 cân. Tôi đi biển 20 năm, chưa bao giờ sướng thế này. Mãn Thương thay đồ lặn. Dưới còn hàng. 500 cân ốc. Anh Xuyên, ta hốt cả mồi nhậu của Long Vương rồi, thấm thoát 3 năm. 3 năm nhục nhã này, hôm nay gỡ sạch rồi.
cá cam hơn 1000 cân, cá đối 800 cân, mực hơn 300 cân, cá mú 300 cân, hàu 500 cân. Giang, chủ Thái có lời, hàng của cậu cao hơn giá thị trường 3 phần. Tổng cộng 78 vạn. Con thuyền gỗ một chuyến 78 vạn. Vạn Lý Hào. Ngày xưa cha cậu dùng nó xưng bá bến tàu này. Thuyền này chỉ nhận người nhà họ Giang. Bác Phúc Hải, phần bác 2 vạn 3.400. Cười gì chứ, tôi tin anh mà. Được lắm. Xuyên này, hôm đó ở nhà, thím nói hơi nặng lời, đừng để bụng nhé. Hôm nay bác ấy ngẩng cao đầu rồi. 3 năm nay mới có lần đầu. Thím, để con mời thím, người dám cho mượn tay lái đều đáng quý. Mai con không ra khơi, Kim Châu có tin từ cô Tô. Còn viên ngọc cầu vồng đâu, cả triệu bạc đấy, giấu làm gì? Sắp tới sinh nhật mẹ tôi, bà vất vả cả đời rồi, viên ngọc này xứng với bà. Anh Xuyên, tới sinh nhật mẹ em, anh giúp em chọn quà nhé, mai tôi không ra khơi, bác cố nhắn tin từ Kim Châu. Viên ngọc cầu vồng đâu, cả triệu bạc đấy, giấu làm gì? Sắp tới sinh nhật mẹ tôi, bà vất vả cả đời rồi, viên ngọc này xứng với bà. Anh Xuyên, tới sinh nhật mẹ em, anh giúp em chọn quà nhé. Đi phố thôi, cô cố, đang đợi đây. Khoan đã. Cái này cho anh. Đây là di vật của bà ngoại cô, quý quá, tôi không nhận được. Bà ngoại em từng nói, vỏ ốc này phải trao cho người nghe được tiếng biển. Hôm đó dưới đáy biển, chính anh đã cứu cả nó và em. Nó chọn anh rồi. Ai bảo cho anh? Em gửi, khi nào không đi biển nữa thì trả em. Ông bảo sao? Thế này có tính là trao tín vật không? Cô nói cái gì đấy? Tôi đùa thôi. Căng thẳng thế, đã bảo không tính đâu. Cô nói gì cơ? Không, lái xe đi. Mấy viên kim châu của cháu đã bán đấu giá rồi. Được 5 triệu 8. 5 triệu 8 à? Bác mời thợ giỏi nhất đấy. Sao rẻ được, có tiền rồi. Định làm gì chưa? Mua tàu ở. Tàu lớn nữa. Bác cố, cháu còn món này nhờ bác xem giúp. Trăm năm trước, có đoàn tàu buôn mất tích ở vùng biển này. Bác xem hồ sơ rồi, riêng vàng đã 12 hòm. Bao nhiêu ạ? Công ty trục vớt tìm mấy chục năm, chẳng thấy mảnh ván nào. Đồng vàng này cháu lấy ở đâu? Cá voi mang tới ạ. 3 đồng vàng, 12 hòm vàng, dưới biển này có kho báu thật sao? Trăm năm trước, có đoàn tàu buôn mất tích ở vùng biển này. Tôi đã xem sổ tàu, riêng vàng đã 12 hòm. Công ty trục vớt tìm mấy chục năm, chẳng thấy mảnh tàu nào. Số vàng này cháu lấy ở đâu? Cá voi mang tới ạ. 3 đồng vàng, 12 hòm vàng, dưới biển có núi vàng. Bác cố, cháu có manh mối. Nếu cháu tìm được chỗ đó, cháu muốn bàn với bác. Bác bán, giá nào là do bác. Chia 37, bác 3, cháu 7. Cháu tự bán được nhiều hơn. Sao phải chia bác? Cháu chỉ là ngư dân. Về quan hệ, kinh nghiệm, cháu còn kém bác xa. Cháu bán 3 triệu. Bác bán được 6 triệu. Chia bác 3 phần. Cháu vẫn có lãi. Tính toán giỏi lắm. Biết người biết ta. Được, bác không lấy của cháu. Bác lấy 1 phần là đủ. Thôi được rồi, việc chính xong rồi, đi mua tàu thôi. Tôi cũng sốt ruột thay cậu đây. Người Đinh Lan dẫn đến. Khéo thật, xưởng đang có con tàu cá 30 mét. Nhưng nói trước là, tàu này chưa chắc tôi đã bán cho cậu. Dạ. Khách trước vừa rút cọc hôm qua. Chê bơm tăng áp khoang cá đắt. Chê khoang đông lạnh âm 35 độ là thừa. Nếu cậu cũng chỉ ham rẻ, thì phí con tàu này. Bơm tăng áp dự phòng kép, tăng 3 phần sống cho cá, đáng tiền. Khoang đông lạnh âm 35 độ, chỉ hàng cá ngừ mới dám chứa. Tời neo thủy lực đáng giá. Giữa sóng gió, cứu mạng người là đáng nhất. Còn bộ liên lạc vệ tinh này nữa. Đi xa đến đâu cũng không mất liên lạc. Thứ có thể nhắn về nhà bất cứ lúc nào, bao nhiêu cũng không đắt. Giám đốc Từ. Người chê đắt là không định đi biển sâu. Chốt, giá gốc 3 triệu. Nể mặt Đinh Lan và đôi mắt cậu. Giá nội bộ 12 triệu.
Chả đủ. Còn việc này phiền bác giúp. Đầu bãi có con tàu gỗ Vạn Lý Hào. Động cơ, vỏ tàu, sơn phết, bác sửa cho tôi như cũ. Giá cả bác cứ bảo. Tàu mới 30 mét đã lấy rồi. Còn sửa tàu gỗ cũ làm gì? Nó phải được tươm tất. Đó là đôi chân của bố tôi. Nó phải được tươm tất. Đó là đôi chân của bố tôi. Lý Phúc Hải, nghe nói dạo này kiếm khá nhỉ? Kiếm nhiều thì làm gì? Vẫn đi con tàu gỗ nát đó à? Sau này chúng ta không cùng đẳng cấp rồi. Chứ sao, anh Hổ còn cắm cả sổ đỏ đấy. Ông gọi ai là tàu nát? Tàu đó tên Vạn Lý Hào. Chú Vạn Lý đã chạy tàu nửa đời người, cứu nửa cái bến tàu này đấy. Đến lượt ông cười à? Quý Hổ, tàu không phải cứ to là tốt. Cắm sổ đỏ để lấy oai à? Dục tốc bất đạt, chị tôi khuyên lần cuối, đừng trù tôi. Các người chỉ là ghen tị, đợi xem ai hơn ai. "30 mét, tàu của ai đây?" Mãn Thương, bác Phúc Hải, lên tàu. Lên tàu của chúng ta. Bố, người lên tàu đầu tiên phải là bố. Tàu tốt quá. Bạn già theo tôi nửa đời. Sau này nó thay tôi trông chừng con. Anh yên tâm. Người còn tàu còn. Tàu tốt thì đã sao? Bắt được cá mới giỏi, đuổi theo đi. Tàu tốt thì đã sao? Bắt được cá mới giỏi, đuổi theo đi. Cá vàng bán được 5,8 triệu. Đã hứa có tôi là có anh. 80 vạn của anh đây. 80 vạn hả con? Cha bán hàng cả đời. Chưa bao giờ thấy nhiều tiền thế. Bố. Sau này bố nghỉ bán đi. Con phụng dưỡng bố. Bác Phúc Hải, giảm tốc. Mãn Thương, chuẩn bị tời lưới. Mẻ này ít cũng 2-3 tấn. Khoang cá sống xịn thật. Cá sống giá cao gấp bội. Thu lưới thôi, mặc kệ họ. Tại sao cùng biển cùng lưới, tại sao chứ? Ông chủ thường, 1 tháng rồi. Cả gốc lẫn lãi 15 vạn. Cho tôi khất nửa tháng, sắp có mẻ lớn rồi. Cho khất à? Tàu hoặc tiền. Không thì sang tên sổ đỏ cho tôi. Cầm lấy rồi cút đi. Theo tôi chỉ có đói. Anh Hổ nói gì? Ngày xưa cha mẹ mất sớm, anh cứu chúng tôi từ bến tàu. Đi thì cùng đi, thành thì cùng thành. Mai nốt ngày cuối. Sao thế? Cha mẹ mất sớm. Anh cứu chúng tôi từ bến tàu. Đi thì cùng đi, thành thì cùng thành. Mai nốt ngày cuối. Mấy nghìn cân cá hố. Anh Xuyên, tay tôi liệt rồi. Cố lên, về tăng lương. Tôi lại khỏe rồi. Anh Hổ, người ta ăn hết rồi. Tiền dầu sắp không đủ rồi. Lưới cũ quá rồi. Tàu cũng nát rồi. Thêm 1 ngày. 1 ngày thôi, không được nữa thì tính cách khác. Bác Phúc Hải giỏi thật. Sau này trên tàu, bếp của bác, lương tăng 4.000. Chỉ nấu vài bữa thôi mà. Không được, không được.
Được mà, bác Phúc Hải đừng từ chối nữa, tôi cũng được tăng lương à, đàn cá lớn kinh hồn. Ngay gần đây thôi. Trời ơi, bao nhiêu cá thế này? Anh Xuyên, phát tài rồi, chúng ta phát tài thật rồi. Xuyên này, biển đêm nay lạ lắm. Gió lặng ngắt, sóng lại cuộn, bão lớn sắp tới rồi, biển đang nín thở đấy. Nhưng nhớ lời cha tôi dặn, nhìn mây kính biển, chớ thăm mẻ lưới cuối, kéo xong mẻ này đi ngay. Anh Hổ, trời sắp đổi rồi. Chú Phúc Hải đang dọn rồi. Về thôi, tôi xin anh. Bám theo đi. Mẻ cuối cùng đấy. Trong nguy có cơ. Ôi, bão tới rồi. Mẻ lưới tham lam. Cậu ta chưa biết đâu, trang giữ nhất của biển sẽ biến đối thủ thành anh em. Trong nguy có cơ. Mẻ lưới cuối tham lam. Cậu ta chưa biết, đêm biển giữ nhất sẽ kết tình huynh đệ. Biển lặng trước bão. Cá nổi lên mặt nước. Biển cho ta 2 tiếng. 2 tiếng định mệnh. Đúng 2 tiếng. Mãn thương, thả lưới. Mẻ thứ 5. Anh Xuyên, cá nổi điên rồi. Cậu ta càng gấp. Đổi hướng gió rồi, sớm hơn tôi tính, sớm nửa tiếng. Anh Xuyên, mẻ này 3 tấn. 10 phút là xong. Anh Xuyên. Nhìn mây kìa. Không tham nữa, khóa kho, về thôi. Quý Hổ bỏ lưới chạy rồi. Bão đến thật rồi, mình cũng đi thôi. Nó không làm, tôi làm. Anh Hổ, tàu cũ rồi. Không chịu nổi đâu. Phải chịu thôi. Kéo mẻ này lên. Xong nợ. Lấy lại sổ nhà. Tàu cũ 30 năm rồi. Không chịu nổi đâu. Không chịu cũng phải chịu. Kéo nốt mẻ này. Xong nợ. Lấy lại sổ nhà. Vào hết đi. Chưa đậy nắp khoang. Nước mưa vào là chết hết cá. Hơn 2 triệu đấy. Lật khoang. Sáng nay anh bắt tôi dậy. Để tôi ra đẩy. Vào trong ngay. Tàu vào nước rồi. Máy bơm cháy rồi. Bắn pháo hiệu đi anh. Không làm mất mạng đấy. Bắn pháo hiệu. Cả bến cười tôi. Tôi chưa cầu xin ai. Thể diện là cái gì? Mạng hai đứa nó theo tôi. Thể diện là cái gì? Mạng hai đứa nó theo tôi. Pháo cứu hộ hướng đông nam. Tàu của Thường Quý Hổ. Trời này cứu à? Khỏi nói, gặp nạn là cứu. Quay đầu đi, Xuyên, nói trước nhé. Sóng này mà áp sát, sợ xảy là cả hai tàu cùng chìm đấy, nghe tôi, nghe anh. Không được kéo ngang, tôi sẽ lách vào. Chỉ một lần quăng dây thôi. Đưa đại mao, nhị mao sang trước, bắt lấy dây.
Tôi không đi, tàu chìm lấy gì trả nợ. Con tàu này là mạng của tôi, mạng mới là của anh. Đại Mao, Nhị Mao đợi anh bên này, anh chìm rồi, chúng nó theo ai? Đứng ngẩn ra đó làm gì, tàu còn cứu được, đưa tôi tới chỗ thủng. Thủy thủ hét lên, áp sát vào, giữ chặt. Giang Xuyên, tàu này và hai đứa nhỏ hôm nay. Thường Quý Hổ tôi nhớ cả đời. Nhớ cái gì mà nhớ? Lo xem sáng ra lấy gì mời tôi ăn đi. Giang Xuyên, tàu này và hai đứa nhỏ hôm nay. Thường Quý Hổ tôi nhớ cả đời. Nhớ cái gì mà nhớ? Lo xem sáng ra lấy gì mời tôi đi. Ăn uống gì? Mấy con sóng đêm qua, cảm ơn anh em. Lý Phúc Hải trước đây. Trước tôi ăn nói hàm hồ, tôi xin lỗi anh. Xin lỗi gì chứ? Phát pháo hiệu đêm qua, còn vang hơn vạn lời nói. Cá vàng 6 tấn, giá 100, cá chim 5 tấn, giá 350, cá hố 6 tấn, giá 60, Giang Xuyên, tổng 2 triệu 71, về giữa bão mà được 2 triệu 7. Tôi có việc muốn nhờ. Từ nay tôi muốn theo cậu. Tôi có việc muốn nhờ. Từ nay tôi muốn theo cậu. Còn tàu của ông? Bán rồi, tôi tính kỹ rồi. Bán cả tàu được 20 vạn, trả nợ lãi cao, chuộc sổ đỏ, còn dư chút. Tàu này theo tôi 8 năm, nhưng tôi nghĩ thông rồi. Theo cậu, anh em tôi mới sống ra người. Lương cứng 6.000, thêm 2% chia chác. Đại Mao, Nhị Mao mỗi đứa 1 vạn 2, chưa tính phần trăm, làm tốt cuối năm tính tiếp. Nói trước bước không qua, đã lên thuyền tôi, luật biển là nhất, đồng ý chứ? Cả gốc lẫn lãi 15 vạn. Đưa sổ đỏ đây. Bố mẹ, nhà mình giờ không thiếu tiền nữa. Chuyển lên phố ở đi, gần bệnh viện, chân tôi tập ở sân này. Thuyền tôi cắm rễ ở bến này. Đi rồi là trống trải. Bố con ngày ba bận ra xem Vạn Lý Hào. Còn chăm hơn xem con, anh Xuyên, tin lớn đây. Lục Chí Viễn về làng rồi. Còn dẫn theo bạn gái. Cái vẻ vinh váo, loa làng còn chẳng bằng hắn. Chăm hơn xem con. Anh Xuyên, tin lớn đây. Lục Chí Viễn về làng rồi. Còn dẫn theo bạn gái. Cái vẻ vinh váo, loa làng còn chẳng bằng hắn. Chí Viễn, thuyền này phải vài triệu chứ. Của ai, làng mình làm gì có ai thế này. Chắc ông chủ ngoài tỉnh đỗ nhờ thôi. Ừ, cậu sinh viên tinh mắt đấy. Tàu này của anh Xuyên tôi. Trượt đại học mà đòi mua tàu 30 mét. Mãn Thương lại chém gió rồi. Tiêu Tiêu, mặc kệ bọn họ, đúng là đồ dở hơi, làng các người hay thật, nằm mơ giữa ban ngày mà to tiếng thế. Vội gì, ra biển rồi biết. Giang Xuyên không ra khơi à? Lên đây cho bạn tôi xem biển của anh. Đây là người Đinh Lan hay nhắc tới à? Ai nhắc tới chứ? Có lên không? Giang Xuyên không ra khơi à? Lên đây cho bạn tôi xem biển của anh. Đây là người Đinh Lan hay nhắc tới à? Ai nhắc tới chứ? Có lên không? Du thuyền này phải 7-8 triệu ấy chứ? Lên được đó toàn người giàu sang.
Tử Dũng, sau này anh đưa em lên tàu này nhé. Đợi anh tốt nghiệp vào công ty lớn, lương triệu mỗi năm, chuyện nhỏ. Ôi chà, cậu sinh viên. Đây là môn câu cá quý tộc cậu nói đây à? Giang Xuyên. Sao anh ở đây? Anh ấy là bạn trai tôi. Anh ấy không ở tàu này. Thế tàu nào? Bạn trai. Tàu cá đó của anh thật à? Ừ, mới lấy tháng trước. Lục Chí Viễn, sắp có bão rồi, tàu của anh không chịu nổi đâu, đừng ra khơi, về đi. Này, câu nào cơ? Câu anh ấy là bạn trai tôi, có thật không? Xem biểu hiện đã. Này, câu nào cơ? Câu anh ấy là bạn trai tôi, có thật không? Xem biểu hiện, Đinh Lan. Câu vừa rồi ấy, cô nói thật đấy à? Phim giả tình thật à? Nói linh tinh gì đấy? Có khi chẳng phải giả đâu. Xem biểu hiện này. Trời ơi, lãng mạn quá. Lên thử không? Giờ thì thật chưa? Đã tính từ lâu rồi. Đồ ngốc. Cuối tháng sinh nhật bác, tôi nhất định đến, quà đã chọn xong rồi, chỉ đợi mình thôi. Chị dâu, giờ gọi thế được chưa? Gọi đi. Chị dâu. Cuối tháng sinh nhật bác, tôi đến, quà tôi tính cả rồi, chỉ đợi mình thôi. Chị dâu, được chưa? Gọi đi. Chị dâu. Thằng danh, về xem mây đi. Gần bờ đừng tham. Mẻ cuối đấy. Thường Quý Hổ, từ nay, giao cậu quản bong tàu, thả lưới, kéo lưới, phân loại, dây an toàn. Để xảy ra lỗi, tôi chỉ tìm cậu. Đội trưởng bong, Thường Quý Hổ, đảm bảo không sai một sợi dây. Không đùa nữa. Đừng đùa nữa, bác Phúc Hải, giảm tốc, phía trước có cá lớn. Nóng lòng quá. Căng thẳng quá. Nghe lệnh đây. Sốt ruột quá. Lò qua đi. Nghe lệnh thôi. Cá mú chuột, toàn cá mú chuột. Theo chú Xuyên, ngày nào cũng phá kỷ lục. Mẻ này hơn 200.000 rồi. $500 cân cá đen, hơn 300 cân bào ngư, cộng thêm mẻ cá mú sáng nay, chuyến này ít cũng 1,5 triệu. Một ngày 1,5 triệu. Anh Năm, tôi nằm mơ à? Mơ gì, làm việc đi. Hỏi gì thì hỏi đi. Anh Xuyên đưa anh đi đâu thế? Đêm hôm tối tăm thế này. Cậu ấy cứu cả tàu mình đấy. Việc của cậu ấy là việc của tôi. Trông tàu, sáng chưa thấy tôi về thì gọi người. Anh Xuyên. Anh nhớ về nhé.
Anh Xuyên ơi, anh nhất định phải về đấy. Cả đàn, nó gọi cả nhà đến rồi. Long diên hương to thế này. Đúng là thứ ngư dân vẫn nói, vàng trắng trôi trên biển. Đây không phải lưới cá, là lưới bắt sống đấy. Ai gỡ cho ông? Chiến lợi phẩm này tính cho ai? Đây là quà các người tạ ơn. Tôi nhận. Từ nay trên biển này, tàu của Giang Xuyên tôi, thấy lưới là cắt. Anh Xuyên, mùi gì thế? Vừa tanh vừa ngọt. Long diên hương. Khối này phải hơn chục cân. Thứ này bán theo gram đấy. Tiền triệu cũng chẳng đủ. Tôi đi biển 20 năm. Chỉ nghe người già kể. Xuyên à, cậu lấy cả tiền của Long Vương à? Không phải lấy. Họ tin tưởng mình thôi. Con to nhất sao không đi? Nó muốn theo thì cứ để nó theo. Nhớ kỹ vết sẹo trên lưng nó. Kẻ giăng lưới này vẫn còn lênh đênh trên biển. Rồi sẽ có ngày gặp thôi. Con to nhất sao không đi? Nó muốn theo thì cứ để nó theo. Nhớ kỹ vết sẹo trên lưng nó. Kẻ giăng lưới nó vẫn còn lênh đênh trên biển. Thế nào cũng gặp thôi. Long diên hương trắng, hàng thượng hạng. Chú Giang, nếu là thật, 15 triệu. Tôi trả tiền ngay, thật đấy. Bác Thái. Bác cẩn thận đấy. Đồ giả đầy trên biển. Đá công nghiệp ngâm nước là ra mùi ngay. Thằng nhãi danh này. Cá tặng bảo vật cho nó. Nói dối cũng phải giống chút. Nó định lừa bác 15 triệu đấy. Bác Thái đừng nghe nó. Mời chuyên gia giám định đi. Vé máy bay tôi lo. Thật thì bác mua giá thị trường. Giả, tôi đốt ngay tại chỗ. Từ nay bỏ nghề bến này. Được, Lưu đi đón người đi. Hôm nay giám định ngay tại bến. Dịch ruột cá nhà Táng tiết ra. Trôi trên biển hơn 10 năm. Hàng trắng thượng hạng, 12 cân 4 lạng. Các bác ạ, tôi xem hàng cả đời rồi. Khối lớn thế này, lần đầu thấy đấy. 15 triệu, chú Giang sòng phẳng. Long diên hương là quả cá voi tặng cả tàu. Mỗi người 10 vạn. Đại mao, nhị mao cũng thế, đủ cả. Tháng trước tôi còn quỳ lại bọn cho vay nặng lãi. Tháng này đã cầm 10 vạn trong tay. Đứng ngẩn ra đó làm gì, dọn bong tàu đi. Tháng trước tôi còn quỳ lại bọn cho vay nặng lãi. Tháng này đã cầm 10 vạn trong tay. Đứng ngẩn ra đó làm gì, dọn bong tàu đi. Đinh Lan đến rồi. Ngồi đi cháu. 2 hôm nữa là sinh nhật bác, cháu nhớ đến nhé. Bác yên tâm. Quà cháu chuẩn bị từ nửa tháng trước rồi. Bố làm gì thế? Thuốc của thầy thuốc Vương đấy, thêm việc bố ngày nào cũng tập trên tàu Vạn Lý. Cái ghế đó bố cho mẹ đun bếp rồi. Sinh nhật mẹ, nhà mình làm cỗ, mời cả làng 10 mâm, không được đâu, lãng phí tiền lắm. Mẹ theo cha 30 năm, ở cữ cũng lưới cá. Sinh nhật này phải làm cỗ. Anh Lược, bật đèn đi. Năm ngoái con còn chẳng lo nổi tiền mổ cho bố. Sinh nhật mẹ năm nay, con bù đắp cho mẹ. Năm ngoái con còn chẳng lo nổi tiền mổ cho bố. Sinh nhật mẹ năm nay, con bù đắp cho mẹ. Bà Hải ơi, con trai bà giỏi quá. Làng mình 100 năm nay mới vui thế này.
Ông già, đông người thế này, bà nhà tôi sinh nhật, tôi phải đứng chứ. Chân này là con tôi làm ra đấy, hôm nay phải dùng vào việc này. Mẹ vất vả vì nhà mình cả đời rồi. Thế này tốn kém lắm. Mẹ không đeo nổi hạt ngọc này đâu. Biển chỉ có một viên này thôi, cũng độc nhất như mẹ vậy. Thế này tốn kém lắm. Mẹ không đeo nổi đâu. Không đeo thì mẹ cất đi. Con muốn mẹ biết mẹ xứng đáng. Bác ơi, cháu vụng về quá. Đan rồi lại tháo. Bác đừng chê. Viên ngọc độc nhất dưới biển. Chiếc áo độc nhất trên tay cháu. Mẹ mãn nguyện rồi. Chúc bác sinh nhật vui vẻ. Chúc bác mạnh khỏe. Độc nhất dưới biển. Độc nhất trên tay. Mẹ mãn nguyện rồi. Chúc bác sinh nhật vui vẻ. Chúc bác mạnh khỏe. Bác cười như trẻ thơ. Mẹ chưa từng sống cho mình. Giờ tính sao? Tiệc xong cả rồi. Tiếp theo đi đâu? Đi xa hơn nữa. Nơi có vàng dưới đáy biển. Biển đang đợi tôi. Vậy hứa với tôi, vỏ ốc vẫn ở chỗ anh. Nếu làm mất nó, tôi sẽ đòi gấp đôi. Cả gốc lẫn lãi. Gốc là ốc, lãi là gì? Là anh bình an trở về. Anh Xuyên, anh Hải, dò hỏi được rồi, Đông Nam có bãi cá cũ. Ai cũng bảo cá nhiều, phát khiếp chỉ một người thoát về. Là ai? Bác Triệu, ngư dân về hưu. Người ta gọi là Hỏa Hải Đồ, chính là ông cụ này. Gan dở lắm, 10 năm không lên tàu. Bao chủ tàu mang lễ đến, đều bị đuổi cổ. Ông ấy không gàn. 30 năm trước, anh em nhà họ Triệu gặp nạn ở đó. Anh về, em trai mất. Mai tôi đích thân đi. Ông ấy không gàn. 30 năm trước, anh em nhà họ Triệu gặp nạn ở đó. Anh về, em trai mất. Mai tôi đích thân đi. Về đi, vùng biển đó. Đời này tôi không quay lại đó nữa. Bác Triệu. Tàu cháu 30 mét, máy mới. Tàu mới thì làm gì? 30 năm trước, tàu em tôi cũng mới nhất làng. Biển không nhìn tàu mới cũ, chỉ nhìn lòng người có tham không, các cậu chỉ thấy cá thôi, về đi. Anh Xuyên, ông cụ này cứng đầu quá. Ông ấy không phải không muốn dẫn đường. Ông ấy sợ phải thấy lại cảnh 30 năm trước. Nghe Mãn Thương nói các cậu định ra khơi xa, thuốc chống say, thuốc bỏng, băng gạc, tôi kê theo đơn bác sĩ Tẩu Viễn Dương đấy, không thiếu thứ gì. Đầy đủ quá. Đồ gửi cho ông, tôi phải cẩn thận chứ. Bác Triệu không chịu đâu, biển đó có là vàng cũng chịu, Xuyên à. Hay đổi ngư trường đi. Không đổi, bác Phúc Hải giúp tôi việc này. Mai lái Vạn Lý Hào ra bãi trước nhà bác Triệu. Bác Triệu không chịu đâu, biển đó có là vàng cũng chịu, Xuyên à. Hay đổi ngư trường đi. Không đổi, bác Phúc Hải giúp tôi việc này. Mai lái Vạn Lý Hào ra bãi trước nhà bác Triệu. Lão Triệu. Tay nghề ghép gỗ này. Đây là Vạn Lý Hào nhà họ Giang. Nó vẫn còn sống. Lão Triệu, 30 năm rồi. Chỉ có ông là còn nhận ra nó. Vạn Lý, chân ông. Nghe nói 6 năm trước con trai ông mang về cho ông. Hôm nay không phải tôi cầu xin ông, mà là con trai tôi, hôm bão vừa rồi. Nó cắt bỏ 3.000 cân lưới nhà mình, rồi quay lại cứu tàu kẻ thù, vượt sóng cứu người. Bác Triệu, bác tự nhìn xem. Trong mắt thằng bé này chỉ có cá thôi sao? Này cậu, tôi hỏi một câu. Ra đến biển rồi, nếu chỉ được chọn cá hoặc người, cậu chọn bên nào? Cá năm nào chẳng có, người chỉ có một mạng thôi. Được, lão già này sẽ đi chuyến nữa. Nhưng tôi nói trước. Ra đến nơi, mọi việc nghe tôi. Nhớ về sớm.
Đừng quên nợ tôi, cả gốc lẫn lãi. Tôi nhớ rồi. Anh đệ lại đi chuyến nữa. Lần này dẫn theo thằng bé tốt. Anh đệ lại đi chuyến nữa. Lần này dẫn theo thằng bé tốt. Giảm tốc, phía trước là bãi đá ngầm. Cách 2 hải lý. Đá ngầm hay dịch chuyển theo cát. Hải đồ không tin được đâu, chỉ có thể dựa vào tôi, ra biển là phải cẩn thận, sóng trắng là đá ngầm, sóng sẫm là nước sâu, nhìn sóng đừng nhìn nước, rõ chưa? Lái trái 15 độ. Giữ lái, phải 10 độ, nhanh lên. Chưa chạm đá, sóng đẩy đá vụn thôi. Giữ chắc lái, hoảng là chết đấy. Chính là đây. 30 năm trước cũng tại chỗ này. Triệu Bắc, phía trước bên phải sóng đen. Đó là nước sâu phải không? Phải, lái phải 20 độ. Tăng tốc, vượt qua. Em ơi! Thấy chưa, 30 năm rồi. Anh đưa cả tàu về an toàn rồi. Em thấy chưa? 30 năm rồi. Anh đưa cả tàu về an toàn rồi. Dừng tàu, thả lưới. Con này trên 4 cân. Tôi đi biển cả đời rồi. Chưa thấy mẻ cá nào dày thế này. Đội 1 phân loại, đội 2 vào kho, Đại Mao, nhìn Lý Bưu kìa, nhanh mà không loạn, đừng làm hỏng con cá nào. Anh Xuyên, mẻ đầu 1.500 cân rồi. Biển này rát vàng hay sao ấy? Thu lưới nhanh lên. Dưới kia có con hàng khủng. Đàn cá lớn quá. Chẳng phải dạng vừa. Kẹt rồi. Quái vật gì thế này? Kẹt cứng rồi. Thứ gì thế kia? Bạch tuộc tinh. Đừng để đổ máu. Nó mà điên lên. Lật thuyền đấy, lùi lại. Vật phẩm đỏ sau lưng nó. Nó không cướp cá đâu. Nó chui từ hang ra. Giữ lấy thuyền. Nó vừa nhìn mình đấy à? Các cháu nhớ chỗ này. Tránh xa nó ra. Bạch tuộc này là cụ tổ rồi. Cụ tổ giữ hang. Trong đó toàn đồ quý. Đồ cụ tổ giữ là vật phẩm đỏ. Rồi tôi sẽ quay lại. Vật phẩm đỏ đó. Tôi sẽ quay lại.
Bảo lùi lại cơ mà, lùi lại, đừng cố quá. Chật khớp rồi. Chưa vào xương đâu. Đổi rượu đổi tính. Cứ theo lệ cũ. Đau thì kêu lên. Kêu gì, anh Hổ bảo rồi. Lên tàu anh Xuyên, phải ra dáng đàn ông. Từ hôm nay, tàu mình đặt quy định mới. 1. Làm việc phải đeo dây an toàn. 2. Dùng nước phải có đôi có cặp. 3. Gặp quái vật, người rút, bỏ hàng, mất thì kiếm lại, thiếu một người. Tôi lấy mặt mũi nào về gặp mọi người. Báo cáo đội trưởng, Thương Quý Hổ, đội trưởng. Phí mất mẻ cá. Chạy mất rồi. Cậu có tiếc không? Người còn nguyên là lãi rồi. Vì câu nói này của cậu, tôi chỉ cho chỗ này. Đi Đông Nam 2 tiếng, có bãi cát, nước êm, ít đá ngầm. Mấy con quái vật đó không thích. Cá không nhiều bằng đây, nhưng có thứ này. Cá đủ vàng, cả đàn lớn. Đắt như vàng ròng. Bác Phúc Hải, quay hướng Đông Nam. Đàn cá đủ vàng hoang dã. Đắt như vàng ròng. Bác Phúc Hải, quay hướng Đông Nam. Tắt máy, im lặng hết đi. Nghe thấy cá kêu chưa? Mẹo của người xưa đấy, nghe tiếng cá, càng đông càng lớn. Đầu đàn ở đằng kia. Bác Triệu Bát, tai bác thính thật. Cậu cũng thấy mà. Đôi mắt cậu, đôi tai tôi, sinh ra để cùng một thuyền. Chú Vương. Cá đủ vàng hoang dã cả đấy. Trên 4 cân. Loại này giá cao lắm. Một con bằng cả cái xe hơi. Nghỉ đi, nhị mau thay ca cho anh. Hơn 300 cân cá. Xuyên à, chỗ này cả triệu đấy. Nghỉ đi, nhị mau thay ca cho anh. Hơn 300 cân cá. Xuyên à, chỗ này cả triệu đấy. Kéo mẻ này rồi về. Để lại 3 phần cá, để biển sinh sôi, anh Xuyên, toàn là tiền đấy. Mãn Thương, chú quên biển cạn cá thế nào rồi à? Cái loại như Hoàng Hữu Tài ấy, lúc vét sạch con cá cuối cùng, cũng nghĩ thế thôi, chúng ta còn sống nhờ biển cả đời. Phải để biển thở với chứ. Đánh bắt có chừng mực. Đi chuyến này đúng là không sai người. Ơ kìa. Không, lũ cá này điên rồi, dưới nước có gì đang quậy. Cá mập. Nhiều cá mập quá. Đâu ra lắm cá thế? Vùng này xưa nay làm gì có. Do máu cá mình phân loại đấy. Máu dẫn dụ chúng đến, chúng đang vây quanh tàu, không phải vây ta, là vây vệt máu này. Đâu ra lắm cá thế? Vùng này xưa nay làm gì có. Do máu cá mình phân loại đấy. Máu dẫn dụ chúng đến, chúng đang vây quanh tàu, không phải vây ta, là vây vệt máu này. Đồ khốn, không được nhặt, máu càng nhiều, chúng càng điên cuồng. Nhị pháo, lần theo quy định, lùi lại. Quỳ xuống 5 đứa. Quỳ xuống, 1, 2, 3. Cứ đâm thế này, vỡ tàu mất. Máu dẫn chúng đến, máu mới sẽ dẫn chúng đi. Đại Mao, sọt cá thối hôm kia đâu? Thối lắm, chết người đấy. Ném hết xuống.
càng xa càng tốt. Được rồi. Anh đúng là thần hộ mệnh của tàu ta. Đau không? Đau à? Anh Xuyên, em không làm mất mặt tàu chứ? Không, về tăng lương gấp đôi. Dám chậm trễ là tôi trừ lương đấy. Đau không? Đau à? Anh Xuyên, em không làm mất mặt anh chứ? Không mất mặt. Về tăng lương gấp đôi, làm bậy là tôi trừ lương đấy, đi biển nửa đời người. Lần đầu thấy, người trên tàu này còn quý hơn cá tôm, các cậu nghe đây, tiền trên biển là tiền trên đầu lưỡi dao. Bạch tuộc, cá mập, bão tố, thứ nào cũng chết người, chỉ cần đồng lòng, giữ kỷ luật mới làm ăn lâu dài được. Nâng ly vì kỷ luật, nâng ly vì anh em mình bình an. Bình an vô sự. Phải rồi, trước khi ra khơi, lão Lưu có nhắc tôi chuyện này, ngoài khơi mới xuất hiện đám lạ mặt, chúng giăng lưới trôi dày đặc, cá chết không lấy, chỉ bắt cá sống, cả cá heo, rùa biển, nghe đâu có kẻ trả giá cao lắm, độc ác thật, bắt sinh vật biển kiếm tiền bẩn, thất đức quá. Lưới trôi dày đặc, loại lưới từ cửa sông ra, giống hệt vết sẹo trên lưng lão. Mong đừng gặp, gặp là tôi không tha đâu. Lái tàu ra ngoài bãi đá kia. Hôm nay tôi cho các cậu mở mang tầm mắt, tuyệt kỹ gia truyền đấy, tìm chỗ nước sâu mà thả lưới. Chỗ này không thả lưới được. Lưới không bắt nổi đâu, phải câu, mỗi người một cần, cách câu đổi mạng lấy cá. Tôi bỏ nghề 10 năm rồi, mở hàng nào, mở mắt ra mà học. Chỗ này không giăng lưới được. Lưới không ăn thua đâu, phải câu tay. Đánh cược cả mạng đấy. Tôi bỏ nghề 10 năm rồi, mở hàng, nhìn cho kỹ vào. Dính cá lớn rồi. Đừng nguy chặt. Nới dây cho nó chạy. Nó dừng thì thả, lượn theo nó. Cá mú 100 cân. Câu được rồi. Đứng được ra đấy à? Học được mấy phần rồi, ái chà. Đỉnh thật, tôi nhận nghề này. Nghề này truyền lại cho các cậu. Biển này cũng nhờ các cậu. Mú 120 cân, hoàng ngư 300 cân, cá mú các loại 900 cân, còn cá thu nữa, Giang Xuyên chuyến này, 8 triệu không thiếu một xu. Tất cả lại đây họp. Song hổ 120 cân, hoàng ngư hơn 300 cân, cá mú hơn 900 cân, còn cả cá thu, chuyến này của Xuyên, 8 triệu không thiếu. Lại đây họp cả đi. Về chuyến này tôi làm 3 việc. 1. Lập công ty, ta không làm ăn lẻ tẻ nữa, phải làm ăn quy củ. 2. Mua thêm tàu, tuyển người lập đội tàu. 3. Xây kho lạnh, kênh tiêu thụ, hàng ta sao phải đợi người thu, công ty hả anh Xuyên? Dân chài như ta mở được sao? Dân chài thì sao nào? Tay lái của bác Phúc Hải, đôi mắt của bác Triệu Bác, bong tàu của anh Quý Hổ, cái cân của cậu, đều là tài cả, tôi muốn cả tỉnh này biết. Con dân chài không chỉ biết bắt cá, mà còn định đoạt luật biển này. Ra rồi còn nhập hội à? Nhập hội. Được. Tên công ty tôi nghĩ rồi. Xuyên Hải Ngư Nghiệp. Trăm sông đổ biển. Xuyên là tôi, biển là của mọi người. Này cậu, hỏi thật nhé. Kiếm nhiều thế này, cậu vì cái gì? Ban đầu vì đôi chân bố tôi. Sau vì mẹ tôi, cười một cái. Bác Triệu, tôi muốn người vùng biển này biết. Không đỗ đại học, không có nghĩa là hết đời. Hỏi thật nhé. Kiếm nhiều thế này, cậu vì cái gì? Ban đầu vì đôi chân bố tôi. Sau vì mẹ tôi cười. Còn giờ, bác Triệu à, tôi muốn người vùng biển này biết. Không đỗ đại học, không có nghĩa là hết đời. Lại 7 ngày nữa, lãi suất tăng rồi. Sau này tính cả gốc lẫn lãi.
Cá vàng, cá mú, cá hồng, chú Giang à. Tổng cộng 8 triệu 2, tôi không mặc cả, tôi muốn ký bao tiêu. Hàng của cậu, tôi bao hết. Giá tăng thêm nửa phần. Ông chủ Thái, chăm chỉ thì chăm chỉ. Không ký độc quyền. Hàng của tôi phải bán cho cả thị trường. Nhưng bác yên tâm, cùng giá, bác luôn là người chọn trước. Được, thằng bé cứng cáp rồi đấy, cứng là đúng rồi. Chỉ vì câu này, tôi kết bạn với cậu. Mỗi người 20 vạn, triệu 30 vạn. Lễ của thầy tính riêng. Lên bờ rồi. Mọi việc nghe tôi. Về nhà sửa lại căn nhà cũ thôi. Sửa nhà thôi. Nghe tôi. Về nhà sửa lại căn nhà cũ thôi. Gân cốt khá hơn 7 phần, khí huyết cũng lưu thông, hôm nay bỏ gậy đi. Đi cho tôi xem. 6 năm rồi. 6 năm không rời cây gậy này. Bố, ngày đầu con ra khơi. Bố đã hô thế nào? Sóng tới, đừng sợ. Nhìn thẳng mà đi. Giờ sóng tới rồi. Nhìn tôi mà đi. Đứng ngưng. Tôi đứng được rồi. Con ơi, bố đứng được rồi. Bác sĩ Vương, nhà này đáng lắm. Tôi đứng được rồi. Con ơi, bố đứng được rồi. Bác sĩ Vương, nhà này đáng lắm. Anh Xuyên, bác Phúc Hải, nghe ngóng được rồi. Vùng biển sâu phía đông nam, sâu 200 mét, đáy cát, ngư dân già bảo thế, cá nhiều đến mức nâng được cả thuyền. Vùng này, 30 năm trước tôi từng qua. Xuyên, chuyến này cho bố đi cùng. Không được, chân bố khỏi rồi. 30 năm kinh nghiệm đấy. Bố, chân bố mới khỏi, sóng biển mạnh hàng trăm cân đấy. Nếu bố thấy bí bách quá, Vạn Lý Hào ở bến, bố cứ chạy gần bờ, chuyến biển sâu này, để con về kể bố nghe. Để con về kể bố nghe. Biển của bố, không đến lượt con kể. Lần này em đợi anh về ăn cơm. Thế nhé, đã định rồi nhé. Ông nhà, sao hôm nay ông dễ tính thế? Con trai tôi giỏi quá, cha vui không được à? Thằng danh này, 30 năm trước, cha còn chưa có con đâu. Mây này không lành. Mây này không lành. Có người trộm tàu. Không, là cha lên tàu. Bố. Bố thật là. 30 năm trước, cha đã đi biển này. Con quay tàu đưa bố về. Về cái gì mà về, đi về, mất 2 ngày, cá chạy mất rồi. Ông Giang muốn ở lại cũng được, chỉ được ở buồng lái, không được bước ra ngoài, phạm quy là tôi trói anh về bến đấy. Được, chốt nhé. Ngày xưa anh Vạn Lý kéo một mẻ 3.000 cân, thế đã là gì? Phải kể chuyện ông Triệu đấu cá một mình. Anh Xuyên, cứ thoải mái đi. Tàu mình toàn lão làng đi biển cả trăm năm.
Cá heo, nhược cá heo quá. Cá heo dẫn lối, thuận buồm xuôi gió. Lời xưa linh thật. Hướng đó là ngư trường. Bác Phúc Hải đuổi theo đàn cá. Hướng đó là ngư trường. Bác Phúc Hải đuổi theo đàn cá. Cá mập bạc kìa, toàn hàng quý. Chỗ này đúng là đất vàng. Anh Xuyên, cá heo mắc lưới. Lưới của ai đây? Lưới trôi, chúng giăng cả mảng. Chặn đường cá về. Thất đức quá. Mãn Thương, Quý Hổ, Đồ Lặn, Bác Phúc Hải, áp sát chậm thôi, đừng làm chúng sợ. Nút thắt chết. Không phải lưới ngư dân, lưới săn trộm đấy. Chúng muốn bắt sống. Nút thắt chết. Không phải lưới ngư dân, lưới săn trộm đấy. Chúng muốn bắt sống. Chúng đang trộm cua. Được, tao giăng lưới 3 ngày. Thả ra cho tao. Cá heo là loài được bảo vệ. Thế là phạm pháp đấy, luật của tôi, trên biển này, tôi là luật. 1 con 10 vạn, 4 con 40 vạn, đền tiền hoặc để tàu lại. Ông già, đừng có xen vào, còn ông giỏi đấy, tin nó đền tiền à? Được, để cảnh sát biển xem lưới ông, nút thắt kép, chỉ thép, lưới săn trộm chuyên nghiệp, mọi lời các người nói tôi đều ghi âm. Ô, chẳng phải 3 năm trước, con súc vật làm rách lưới 20 vạn của tôi sao? Hóa ra là mày nuôi nó. Được, tính sổ cả thể. Vết sẹo trên lưng lão Kim là do nó làm tôi sợ. Thế thì tốt, nợ cũ nợ mới, tính cả đi. Vùng biển này là của tôi. Lần sau gặp lại, đừng trách tôi. Thằng danh này còn ngang hơn tôi ngày xưa. Tôi từng nghe danh Ba Long, chuyên cướp bóc trên biển, dưới tay có chục tên liều mạng. Hắn sẽ không bỏ qua đâu, lũ buôn lưới đó, có kẻ mua mới có người bán. Kẻ mua cá heo sống. Nó sẽ quay lại. Mãn Thương, gửi hết. Ảnh chụp cho Đinh Lan. Nhờ bác cố chuyển đi. Tàu nó tới đây mất 2 ngày. 2 ngày này phải giữ lấy cá. Chia ca mà canh. Mãn Thương, sạc đầy pin máy bay đi. Có động là quay phim ngay. Chia ca mà canh. Mãn Thương, sạc đầy pin máy bay đi. Có động là quay phim ngay. Hôm nay hơn 3 tấn. Vỡ bỗng rồi. Anh Xuyên, biển này ngon thật. Anh Xuyên, đằng xa có đèn, 2 tàu đang tới chỗ cá. Lũ khốn, làm thật à? Báo công an không kịp, đánh thôi, không đánh lại thì phá tàu nó. Tàu tới rồi, tôi xuống chặn chân vịt. 2 việc này. 1. Bay máy bay lên, quay phim lại. 2. Bắc Phúc Hải chắn gió. Lùa cá về phía mình, tôi xuống cùng anh. Tôi làm một mình cho gọn, nhớ quy định mới, có biến thì bỏ hàng mà chạy. Bên Long Ca, khách bảo rồi. Cá heo sống 1 con triệu bạc.
Bắt được đàn này, anh em tha hổ tiêu. Vây chặt đã. Long ca, chân vịt hai tàu kẹt cứng rồi. Không chạy được nữa. Đồ vô dụng, xuống kiểm tra mau. Long ca, chân vịt kẹt cứng rồi. Tàu chết máy rồi. Đồ ăn hại, xuống kiểm tra ngay cho tao. Ghi lại hết rồi. Máy dò âm thanh. Chúng nó hết giá triệu bạc, có đủ cả. Đi thôi. Đi hết rồi. Thằng bé, Thục Phương mà thấy cảnh này. Chắc phải thắp cho ông 3 nén nhang, cười xong rồi thì đi thôi. Tranh thủ lúc chúng sửa tàu, mình tăng viện ngay trong đêm, tàu Vu Chính đến sau, tôi gửi tọa độ cho Đinh Lan rồi. Chúng có thuốc đấy. Đối lư theo sát vào. Chúng đang dẫn đường cá cho mình đấy. Chúng có thuốc đấy. Đối lư theo sát vào. Họ đang dẫn cá cho mình đấy. Được rồi. Mẻ này 3.000 cân cá. Tôi nghe chuyện này cả đời rồi. Hôm nay, được tận mắt thấy. Mỗi người một nửa, đó là quy ủ, tôi cướp lưới người ta, chỉ càng nghèo thêm, theo thằng Xuyên, cứu được cá, chúng tự chui vào lưới, đời tôi sống hơn 30 năm, nay mới hiểu ra. Anh Xuyên, hướng 3 giờ, 3 con tàu đang lao tới. Không đèn, chúng sửa xong tàu rồi. Chúng liều mạng rồi. Chúng muốn cướp tàu. Anh Xuyên, hướng 3 giờ, 3 tàu đang lao tới. Chúng sửa xong tàu rồi. Chúng liều mạng rồi. Chúng cướp tàu đấy. Thằng Xuyên, mày chặn đường. Mày cắt lưới. Mày phá việc làm ăn. Hôm nay để lại tàu và hàng cho tao. Tao cảnh cáo lần cuối. Quay đầu vẫn kịp. Kịp thế nào được. Tao chưa từng sợ. Lách đi anh. Đừng để nó áp sát, Quý Hổ, cắt đuôi đi. Lách ra, bọc bên trái nó. Muốn lên tàu à? Thằng danh. 30 năm trước, cha từng đánh bại hải tặc. Hôm nay hai cha con mình cùng chiến. Được, giữ bên trái. Cảnh sát biển đây. Dừng tàu lại. Tắt máy. Giơ tay lên. Mày báo cảnh sát từ trước, video bọn mày săn cá heo 2 ngày trước. Ảnh lưới săn bắt chuyên nghiệp. Đã ở đồn cảnh sát rồi. Tao lừa bọn mày chạy quanh 2 ngày. Chỉ để đợi 3 con tàu này, biển này không phải của tao. Biển này là của quốc gia. Là của con cháu đời sau. Cảm ơn bằng chứng và tọa độ của bọn mày. Săn bắt động vật quý hiếm, cướp bóc. Tội chồng thêm tội. Nó đời này xong rồi. Nhờ cả vào bằng chứng của các anh. Săn trộm, cướp bóc. Tội chồng tội. Nó không ra được đâu. Bát Long vào tù rồi. Thật hả hê. 30 năm nay mới sướng thế này. Bảo không rời buồng lái cơ mà. Thế mà còn nói, biển sâu thật đẹp, sao không cho tôi đi? Thấy chưa, hổ phụ sinh hổ tử. Ồ.
Anh Xuyên đang hộ tống chúng ta đấy. Bát Long Bảo Biển này của nó. Biển chẳng của riêng ai. Nhưng mình đối tốt với biển. Biển trả lại gấp 10, chúng ta đang hộ tống. Bát Long Bảo Biển này của nó. Biển chẳng của riêng ai. Nhưng mình đối tốt với biển. Biển trả lại gấp 10. Bão đổi hướng rồi. Chặn đường về cảng của ta. Không tránh được nữa. Đâm thẳng qua thôi. Biển sâu, đâm vào là chết đấy. Đông Nam 30 cây có chỗ tránh bão, phải tới trước khi bão ập đến. Phúc Hải, tăng tốc. Tay lái cứng lên. Để tôi cầm lái, để tôi xử lý cho. 30 năm trước tôi làm suốt. Tay lái này từng nhất bến cảng. Đấy, bố tôi đấy. Thấy chưa, thằng danh. Gừng càng già càng cay. Con thấy rồi, bố giỏi quá. Khoan, đằng kia có đảo. Bố lái quá đỉnh. Khoan, đằng kia có đảo. Đảo hoang chưa ai tới. Mọi người xem này. Trời ơi, đảo của Long Vương à? Thả lưới bắt thôi. Tôi đã dồn hàng sang kho đông lạnh. Chống hai kho, chia nhau mà bắt. Nhớ lấy quy tắc. Bắt con to, thả con nhỏ, để giống cho đảo. Cột buồm tàu đắm kìa. Đội tàu đó đắm quanh đây. Nghĩa địa tàu trăm năm. Này cậu, dưới chân cậu là cả lịch sử đấy. Anh Xuyên, Lão Hoàng lại gọi kìa. Nó định dẫn đường à? Lão bạn già. Ông biết nó ở đâu từ trước rồi đúng không? Lão bạn già. Ông biết nó ở đâu từ trước rồi đúng không? Việc lớn thế này mà bắt tôi về. Bố, nhà phải có người báo tin chứ, với lại mẹ nữa, chuyện anh hùng của con phải để con kể. Thôi được rồi. Nhớ quy tắc, nhìn mây đoán biển, đừng thăm mẻ cuối. Bác Phúc Hải, theo nó đi. Dưới này toàn vết đỏ. Sâu hơn 60 mét. Thợ lặn thường không tới được. Lấy 3 bộ bình khí trộn mới đi. Chuẩn bị đồ lặn sâu. Xuống đó phải nhờ các cháu thôi. Tôi, Mãn Thương, Quý Hổ xuống. Bác Phúc Hải chỉ huy trên tàu, bác Triệu, canh biển nhé, theo quy tắc, dây an toàn, cặp đôi, tầm nhìn, còn một tọa độ nữa, tối qua đã báo bác Cố rồi, cục văn vật đã ghi hồ sơ rồi. Chúng ta trục vớt hợp pháp, đồ vớt lên được, mọi thứ phải minh bạch. Rõ chưa? Trời cao khó lường.
Này, này. Anh Xuyên, xả mấy trăm cân đấy. Chậm tí là mất mạng. Cậy ra xem có đáng không? Anh Xuyên, xả mấy trăm cân đấy. Chậm tí là mất mạng rồi. Cậy ra xem có đáng không? Báo 3 ngày, tàu hỏng nặng. Bỏ hàng giữ tàu. Người muốn về nhà. Lão thuyền trưởng 100 năm trước, giống câu không thăm bát cuối. Cùng một tổ nghề dạy. Anh Cương, tôi nhớ ra rồi, hang giao cách đây chục hải lý. Ánh đỏ trong hang, chắc là từ cơn bão năm xưa. Một chiếc hòm, lăn vào hang đó. Phải hay không cũng vậy. Để tổ tiên giữ lấy. Ta lấy từ biển nhiều rồi. Phải để lại chút cho biển. Lấy có chừng mực. Hứa về ăn cơm mà. Chưa đầy 3 ngày, sao lại đi nữa rồi? Vàng thỏi của đoàn tàu, còn cả nhật ký hàng hải, Giang Xuyên, thứ cháu vớt lên không chỉ là vàng, mà là cả một trang sử. Bác ơi, vàng bạc đó, cứ theo lệ mà định giá đi. Tiền tôi nhận, nhưng nhật ký và đồ sứ này, bác hiến cho bảo tàng tỉnh giúp cháu, lịch sử phải thuộc về mọi người. Được, bác đi làm ngay. Cháu làm vậy còn quý hơn cả tiền bạc. Bác cố, vàng bạc cứ theo lệ mà định giá. Tiền tôi nhận, còn nhật ký và đồ sứ này, bác hiến cho bảo tàng tỉnh giúp cháu, đó là lịch sử phải thuộc về mọi người. Được, bác đi làm ngay. Cháu làm vậy còn quý hơn cả tiền bạc. Vàng bạc đã định giá theo luật, tiền thưởng nộp ngân sách, tổng đấu giá 230 triệu. Trừ thuế phí xong xuôi, cháu còn hơn 180 triệu, còn tấm biển đồng ở sảnh Xuyên Hải, tháng sau treo biển, người hiến tặng Giang Xuyên. Bác cố ơi, cháu muốn mở công ty, làm trọn gói từ tàu thuyền, kho lạnh đến kênh phân phối, làm ăn chính quy là tốt, để bác giới thiệu vài nhà đầu tư cho cháu. Về vốn thì không cần đâu bác, cháu đủ tiền rồi, mồ hôi của anh em trên tàu đều đổ xuống cả rồi, tàu phải mang tên của chính mình. Được, vậy bác chỉ làm cố vấn thôi, không lấy một xu. Công ty tên là gì? Xuyên Hải Ngư nghiệp, trăm sông đổ về biển lớn, Xuyên là cháu, Hải là anh em đã vào sinh ra tử cùng cháu. Cha. Mãn Thương 10. Phúc Hải, Quý Hổ mỗi người 5. Triệu Bác 3, cố vấn kỹ thuật trọn đời. Đại Mao, Nhị Mao được biên chế, tính cổ phần theo thâm niên. Thấy chưa? Con trai mình đấy, dù không học đại học nhưng nó giỏi chưa? Thấy chưa? Con trai mình đấy, con trai mình đấy. Chuyến biển này thế nào? Nghe nói ông vừa cầm lái vừa chỉ huy à? Tôi lái tàu cập cảng 8 lần rồi đấy. Bố mẹ ơi, công ty con vào guồng rồi. Đây là tiền dưỡng già cho bố mẹ, con muốn góp tiền làm đường. Xây thêm trường học. Trẻ con làng mình đi học khổ quá. Bố ngày xưa cũng thế mà. Tiền này tiêu đáng lắm. Thế thì em góp một tay, từ khi bà ngoại mất em vẫn canh cánh việc này, lập quỹ bảo vệ biển, thả cá, làm sạch lưới, em góp một nửa tiền, tên cũng nghĩ rồi, quỹ Hải Ốc, nửa còn lại anh lo. Xem nhà này kìa, chẳng cần tính toán. Cô ơi, ai là người nhà anh ta? Trẻ học trường này. Đỗ đại học là giỏi. Không đỗ. Vẫn có đường đi. Trẻ học trường này. Đỗ đại học là giỏi. Không đỗ. Vẫn có đường đi.
Giám đốc Giang. Cứ gọi cháu là Giang thôi. Sớm muộn cũng phải gọi, Giang tổng, lần này lấy cỡ nào? 2 chiếc 35 mét, thiết bị mới nhất. Còn việc kiểm định, bảo dưỡng Vạn Lý Hào, sau này mỗi năm ông tự quyết nhé, chi phí cứ tính mức cao nhất, yên tâm đi, gỗ con tàu cũ đó có cá tính hơn thép tàu mới. Tôi thích thế. Xuyên Hải 2 hôm nay nhập đội. Đồng thời, Vạn Lý Hào vào đội tàu Xuyên Hải, số 1 vĩnh viễn. Làm kỳ hạm tinh thần, thuyền trưởng danh dự Giang Vạn Lý. Thuyền trưởng danh dự Giang Vạn Lý xin nhận lệnh. Thuyền trưởng danh dự Giang Vạn Lý xin nhận lệnh. Vương tổng dục 3 lần rồi đấy. Không ra khơi nữa là, ông ấy bảo sẽ lái du thuyền vào văn phòng anh đấy. Đi thôi, phải rồi, vỏ ốc giờ trả được chưa? Còn lâu, lãi này tôi thu cả đời. Anh Xuyên, chị dâu mà không tới, tôi lái đi thật đấy. Ơ kìa. Con tàu nhỏ kia hỏng máy rồi. Tàu sao thế? Cháy điện rồi. Nhà máy lớn cắt giảm nhân sự, về được 2 năm rồi. Tiêu Tiêu đi lâu rồi. Giờ chỉ trông vào con tàu thuê này kiếm cơm, kéo nó về cảng đi. Giang Xuyên, không mỉa tôi à? Mỉa ông chuyện gì? Chết máy giữa biển, gặp nạn phải cứu, chỉ là quy củ thôi. Đầu bến phía đông luôn có việc, có làm hay không tùy ông. Lục Chí Viễn, đường là do mình chọn. Ngày xưa hay giờ chọn cũng chưa muộn. Đầu bến phía đông luôn có việc, có làm hay không tùy ông. Lục Chí Viễn, đường là do mình chọn. Ngày xưa hay giờ chọn cũng chưa muộn. Đầu bến phía đông luôn có việc, có làm hay không tùy ông. Lục Chí Viễn, đường là do mình chọn. Ngày xưa hay giờ chọn cũng chưa muộn. Đội tàu nhỏ đã kiểm tu xong. Chờ mỗi anh thôi. Đội tàu Xuyên Hải đã đủ, xin chỉ thị. Giang Xuyên, tàu này nhỏ hơn tàu lớn nhiều. Sao nó lại là số 1? Vì nó dạy nhà tôi 2 đời người. Cùng một câu, câu gì? Nhìn mây, ngắm biển, đừng thăm mẻ cuối. Nhìn mây, ngắm biển, đừng thăm mẻ cuối. Cùng một câu, câu gì? Nhìn mây, ngắm biển, chớ thăm bát cuối cùng. Nhìn mây định biển, chớ thăm mẻ lưới cuối. Chào anh Giang. Bảo bao lần rồi, gọi anh Xuyên. Anh Xuyên. Anh là chủ tịch mà, phải giữ quy củ chứ. Vậy hôm nay, tôi với tư cách chủ tịch, công bố quy định mới. Trên biển không có chủ tịch, chỉ có người một thuyền, cùng chung mạng, chung nhà. Một thuyền, một mạng, một nhà. Dưới đáy biển sâu mới là kho báu thực sự. Anh tìm được nhiều hơn hẳn. Nghe thấy gì à? Nghe thấy tên con mình rồi. Giang Xuyên. Nhìn kìa. Chúng ta có người nối dõi rồi.
Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.